Với mức tiêu thụ gần tương đương Việt Nam trong khu vực Đông Nam Á, thị trường xe máy Thái Lan sở hữu nhiều điểm chung với nước ta. Không chỉ là những mẫu xe đại trà, Thái Lan còn là sân chơi của những mẫu xe được thiết kế riêng với số lượng có hạn để đáp ứng thị hiếu của những khách hàng cá tính. Và tại số phát sóng lần này, hãy cùng Nhịp Sống Ô tô khám phá cách mà người Thái cá nhân hóa những cỗ máy hai bánh của mình. Chiếc xe này có lẽ không có gì xa lạ với người dân Việt Nam. Kể từ khi ra mắt lần đầu năm 1958, Honda Super Coupe đã trở thành dòng xe máy phổ thông có doanh số cao nhất thế giới, hiện đã đạt tới hơn 100 triệu chiếc. Nhưng nếu nhìn vào đây, có lẽ khó ai có thể nhận ra đây là chiếc Honda Super Coupe đó. Đây là một trong những mẫu thiết kế nổi tiếng nhất của ông Thanadit Sarawak tại xưởng K-Speed, Thái Lan. Rất phổ biến ở Nhật Bản. Tuy nhiên, chiếc xe này được thiết kế bởi người Thái, thi công trên đất nước Thái Lan. Tôi cảm thấy rất tự hào về điều đó và quyết định đặt tên Siam Street cho thiết kế này. Tôi sử dụng cái tên xưa của đất nước Thái Lan để mọi người trên thế giới biết rằng nguồn gốc của chiếc xe có thiết kế độc đáo này đến từ nước Thái. Ông Sarawak được giới đam mê xe không chỉ ở Thái Lan mà còn là quốc tế mệnh danh là thầy phù thủy trong lĩnh vực thiết kế xe máy. Ông có khả năng tùy biến những chiếc xe máy nhàm chán thành những cỗ máy độc đáo và có hồn. Với kinh nghiệm gần 20 năm trong lĩnh vực thiết kế xe, ông đã đạt nhiều giải thưởng như Honda Idea Challenge, Bangkok Mobile Festival hay Bangkok Hot Rod Custom. Đặc biệt, vào năm 2018, Honda Thái Lan đã liên hệ và đặt hàng ông thiết kế và sản xuất chiếc Coupe đặc biệt để kỷ niệm cột mốc 60 năm của mẫu xe này. Qua những diễn đàn xe quốc tế, chúng tôi có cơ hội giới thiệu những mẫu thiết kế của mình tới các nước trên thế giới và vô tình lọt vào mắt của người Nhật với chính chiếc xe Super Coupe Custom này. Khi mẫu xe này nhận được sự yêu thích của người Nhật, họ đã bay sang đây để ký hợp đồng nhập khẩu xe với chúng tôi. Kể từ đó, chúng tôi bắt đầu có xuất khẩu xe thiết kế tới thị trường nước ngoài, như chiếc xe Super Coupe Custom này được xuất khẩu tới Anh, Dubai, Nhật Bản, Đài Loan, một số nước châu Âu. Không chỉ thiết kế và tạo ra những chiếc xe hoàn chỉnh, ông cũng thiết kế và sản xuất những mẫu phụ tùng với thương hiệu của riêng mình, để từ đó chính người dùng có thể tự cá nhân hóa chiếc xe của bản thân. Hoạt động kinh doanh tại xưởng bao gồm hai hình thức sản phẩm, những bộ phụ tùng thiết kế và chiếc xe thiết kế hoàn chỉnh. Sản phẩm chủ đạo của xưởng chính là những bộ phụ tùng thiết kế. Còn những chiếc xe hoàn chỉnh là để trưng bày và làm khi có khách đặt hàng. Những bộ phụ tùng thiết kế của chúng tôi được xuất khẩu tới Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, bao gồm cả Việt Nam. Phần lớn, những chiếc xe mà xưởng thiết kế cho khách hàng đều là thiết kế riêng biệt, không giống với bất cứ mẫu nào khác. Một số trường hợp, khách hàng đem mẫu tự thiết kế tới, xưởng sẽ từ chối, không nhận làm theo mẫu có sẵn mà chỉ làm theo thiết kế riêng của Sarawak. Và đó sẽ là một thiết kế hoàn toàn mới, khiến chiếc xe của khách hàng trở thành độc bản. Đó chính là điểm riêng biệt khiến khách hàng tìm tới nơi đây. Bắt đầu với đam mê xe cộ từ khi còn trên ghế nhà trường. Khi đó tôi khoảng 20 tuổi. Tôi thường làm theo những thiết kế của người Nhật, một trong những nước hàng đầu trong lĩnh vực thiết kế xe. Trong quá trình làm, tôi luôn quan sát, học hỏi và đọc thêm sách. Dần dần sau đó phát triển thành phong cách của riêng mình. Xưởng của tôi nhận thiết kế khá nhiều, một năm thiết kế khoảng tầm 30 chiếc xe. Một số lượng không hề nhỏ, mà mỗi chiếc lại phải vừa đảm bảo tính thẩm mỹ, phù hợp với chủ xe, vừa phải đảm bảo thiết kế hoàn toàn mới. Đây thực sự là một điều khó. Mỗi chiếc xe xuất xưởng tại đây đều mang trong mình một câu chuyện riêng. Tuy nhiên dù có pha cách đến đâu, chiếc xe cũng cần phải được tính toán một cách tỉ mỉ để mọi bộ phận đảm bảo vận hành trơn tru và an toàn. Nhờ sự tỉ mỉ trong quá trình thiết kế và thi công, chiếc Honda Boss 400 đời 1989 này đã được hồi sinh, trở thành một phiên bản đậm chất tương lai và giành chiến thắng tại cuộc thi thiết kế Bangkok Mobile Festival 2019. Chiếc này khó nhất là ở chỗ làm bộ ốp mặt nạ trước, là thiết kế mới bằng kim loại và làm handmade. Vì bằng sắt nên làm rất khó và quan trọng là có thể đưa vào sử dụng. Chính thiết kế độc đáo không trùng lặp với ý tưởng của bất kỳ ai đã giúp thiết kế này chiến thắng tại Bangkok Mobile Festival 2019. Điểm đặc biệt trong những thiết kế của tôi chính là những chiếc xe này có thể đem vào sử dụng và lái bình thường. Để có thể biến những bản vẽ đơn sơ trở thành hiện thực, đội ngũ thợ cơ khí tại đây cũng cần được đào tạo bài bản.
và đặc biệt là phải hiểu rõ ý tưởng của nhà thiết kế để có thể thi công đúng ý. Khó khăn đối với những người thợ như chúng tôi là làm sao để hiểu ý của nhà thiết kế. Sau khi trao đổi ý tưởng xong, chúng tôi sẽ phải dỡ toàn bộ các bộ phận cũ, từ đèn pha cho tới đuôi xe, rồi sẽ thi công theo thiết kế. Làm tại đây một thời gian, chúng tôi hiểu được cách nhìn một bản thiết kế thế nào là đẹp, thế nào là không. Sở hữu bức tranh giao thông đô thị có nhiều điểm chung với Thái Lan, Việt Nam cũng được coi là đất nước của những chiếc xe máy. Tuy nhiên, công ty tư vấn A-Bin Consulting nhận định rằng thị trường xe máy tại Việt Nam đang ở giai đoạn bão hòa. Cụ thể, tương quan của số lượng xe máy và ô tô đăng ký tại Việt Nam giảm từ mức 55,9 xe máy trên ô tô xuống tỷ lệ 26,7 xe máy trên ô tô chỉ sau 10 năm. Thực trạng này đòi hỏi các hãng xe phải liên tục đưa ra những mẫu xe thực sự thú vị để thu hút nhóm khách hàng trẻ. Cá nhân tôi thì tôi không muốn tìm một chiếc xe phổ thông. Để trong một cái đám đông thì mình luôn luôn là muốn nổi bật hơn so với chiếc xe của người khác. Vì mình là một người trẻ nên là mình thích những chiếc xe có ngoại hình hầm hố và sức mạnh, và nó có một cái gì đó, nó là cái tôi của mình ở trên chiếc xe, mình thể hiện lên chiếc xe. Có thể thấy những chiếc xe máy phổ thông, đơn giản cũng có thể trở thành những tác phẩm nghệ thuật khi qua tay những nhà thiết kế. Hy vọng câu chuyện của Nhịp sống ô tô tuần này sẽ tạo nên nhiều cảm hứng thú vị dành cho những khán giả đam mê nét đẹp của những cỗ máy hai bánh.